Chào mừng các đạo hữu đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Sau trận tử chiến kinh thiên động địa tại Trụy Ma Cốc, những tưởng Hàn Lập có thể kê cao gối ngủ khi thành công đột phá lên Nguyên Anh Trung Kỳ, cảnh giới mà vô số tu sĩ cả đời thèm khát. Thế nhưng người trong giang hồ, thần bất do kỷ, ngay khi vừa đặt chân về Lạc Vân Tông, hắn đã phải đối mặt với một loạt khủng hoảng chí mạng. Phong ấn vong hồn chú trực chờ bộc phát, lượng sát khí khổng lồ phản phệ từ Loạn Tinh Hải, và đặc biệt là hai thanh thanh trúc phong vân kiếm, báu vật hộ thân của hắn, hiện đang lưu lạc trong tay cổ ma. Tất cả manh mối và hy vọng giải quyết đều chỉ về một hướng, đó chính là Đại Tấn, vùng đất thánh của giới tu tiên, nơi tàng long ngọa hổ với những thế lực siêu cấp chưa từng lộ diện. Liệu chuyến đi lành ít dữ nhiều này có giúp Hàn Lập hóa giải tai ương, hay lại là điểm bắt đầu cho một chuỗi rắc rối khủng khiếp hơn? Trước khi chính thức bước vào hành trình vạn dặm tới Đại Tấn, hãy cùng mình khám phá xem Hàn lão ma đã vô tình khuấy đảo ba tông môn Vân Mộng như thế nào nhé. Vân Mộng Sơn, nơi Lạc Vân Tông tọa lạc, vốn là địa bàn chung của ba tông môn lớn, bao gồm Lạc Vân Tông, Cổ Kiếm Môn và Bách Xảo Viện. Đúng lúc này, Bách Xảo Viện lại vừa mới luyện chế thành công một món pháp bảo cực kỳ lợi hại. Để phô trương thanh thế, họ chuẩn bị tổ chức một nghi thức nhận chủ cho pháp bảo, đồng thời gửi thiệp mời các trưởng lão của hai phái còn lại đến tham quan và giao lưu. Thấy vậy, Trình Thiên Khôn và Lữ Lạc bèn rủ Hàn Lập cùng đi. Khi đến nơi, dù ngoài mặt ai nấy đều vô cùng khách khí, nhưng thực chất bên trong lại đang ngấm ngầm so kè, đấu đá lẫn nhau. Đặc biệt, sự xuất hiện của Hàn Lập đã thu hút mọi ánh nhìn đầy tò mò. Bởi lẽ, vị tân trưởng lão danh tiếng lẫy lừng này của Lạc Vân Tông từng bặt vô âm tín suốt hơn 20 năm, vậy mà vừa trở về đã đột phá lên thẳng Nguyên Anh Trung Kỳ. Tốc độ tu luyện này quả thực là nhanh đến mức khó tin. Tính ra, kể từ thời điểm kết anh thành công cho đến nay, hắn cũng chỉ mất có vỏn vẹn hơn 30 năm lẻ mà thôi. Cũng nhờ vào danh tiếng vang dội của Hàn Lập mà uy thế của Lạc Vân Tông trong giới tu tiên bỗng chốc tăng lên vùn vụt. Nếu như trước đây, Lạc Vân Tông luôn phải ngậm ngùi xếp bét trong Vân Mộng tam phái, thì giờ đây, mắt thấy họ sắp sửa vươn lên thành đệ nhất tông môn của Khuê Quốc. Chính điều này đã khiến người của hai phái còn lại vô cùng đỏ mắt ghen tị, trong lòng đương nhiên là không phục. Thế là họ liền tìm cách khiêu khích Hàn Lập khi nói rằng, nghe danh Hàn đạo hữu thần thông quảng đại, trưởng lão họ Kim của Cổ Kiếm Môn ta cũng là Nguyên Anh Trung Kỳ, gã muốn mượn cơ hội này tỉ thí thần thông với người một trận. Nghe vậy, Trình Thiên Khôn liền lập tức sầm mặt, khó chịu đáp trả, cái gì chứ, muốn kiếm chuyện với sư đệ ta sao, hay là các ngươi muốn phân chia lại thứ hạng của Vân Mộng tam phái hả? Giữa lúc hai bên đôi co, Hàn Lập chỉ biết thầm cười khổ, ủa, chẳng phải bảo đến đây để tham quan sao? Sao tự dưng lại đòi động thủ thế này? Nói đoạn, vị Kim trưởng lão của Cổ Kiếm Môn cũng đã lộ diện. Gã này, thân hình thô kệch vạm vỡ, ngoại hình dị biệt, đặc biệt là đôi bàn tay to gấp đôi người bình thường. Vừa xuất hiện, gã đã cất giọng mỉa mai đầy châm chọc, nghe nói Hàn đạo hữu không phải đệ tử đích truyền của Lạc Vân Tông, hình như là xuất thân từ Hoàng Phong Cốc thì phải. Trình Thiên Khôn liền gắt gỏng chặn họng, ngươi quản hơi bị rộng rồi đấy, sư đệ ta xuất thân từ đâu thì liên quan gì đến ngươi, hiện tại, đệ ấy chính là trưởng lão thực thụ của Lạc Vân Tông chúng ta. Thấy bầu không khí bắt đầu nặc mùi thuốc súng, những người xung quanh vội vàng lao vào can ngăn để xoa dịu tình hình. Nếu không, chưa kịp để Hàn Lập ra tay so tài, thì hai vị này đã lao vào tần nhau trước rồi. Giữa lúc mọi người đang bận trò chuyện, Hàn Lập bỗng nhiên biến sắc, khẽ ngẩng đầu, nhìn về hướng chân trời xa xăm phía sau. Mọi người thấy thế cũng tò mò nhìn theo, nhưng chỉ thấy mây trắng lững lờ, chẳng có gì đặc biệt cả. Hàn Lập liền lên tiếng, các vị, có vẻ như sắp có khách Quý Lâm môn rồi, chúng ta nên ra ngoài nghênh đón một chút thì hơn. Nghe vậy, ai nấy đều ngơ ngác hoài nghi, thầm nghĩ khách quý nào được chứ, rõ ràng không thấy bóng dáng ai mà. Phải đến khi Kim trưởng lão dồn hết thần thức ra cảm ứng một lúc lâu, gã mới giật mình kinh hãi nhận ra, không ổn, thực sự có người đang tới. Luồng dao động linh lực này vô cùng mạnh mẽ, đây là một đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ. Vừa dứt lời, từ phía chân trời xa xăm đã truyền đến một giọng nói đầy uy nghiêm, Thái Chân Môn Chí Dương, đặc biệt đến bái phỏng. Đám người nghe xong thì sợ tới mức hồn siêu phách lạc, trời đất ơi, quả nhiên là đại tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ, nhưng chúng ta đâu có mời lão nhân gia ông ấy đâu. Thế rồi, cả đám vội vàng cuống cuồng chạy ra nghênh đón. Vừa hiện thân từ đạo độn quang, Chí Dương thượng nhân đã nhanh chóng đảo mắt qua một lượt, ngay khi nhìn thấy Hàn Lập ở bên cạnh, ông liền bước tới và hồ hởi nói, hà Hàn đạo hữu, ngươi quả nhiên ở đây, ta vừa mới đến Lạc Vân Tông một chuyến, nghe nói ngươi tới Bách Xảo Viện nên lập tức vội vã chạy qua đây tìm ngươi. Nghe vậy, ngay cả Hàn Lập cũng vô cùng kinh ngạc, còn những người xung quanh thì hoàn toàn đờ người ra. Họ thầm nghĩ, tên tiểu tử này quả nhiên không đơn giản, đến cả một vị đại tu sĩ danh tiếng lẫy lừng cũng phải cất công tìm đến tận đây, hơn nữa thái độ lại còn vô cùng khách khí. Sau khi bảo những người khác lui ra, Chí Dương thượng nhân lập tức thi triển một lồng cách âm rồi nghiêm túc nói với Hàn Lập, bần đạo trước tiên phải đa tạ đạo hữu đã kiềm chế được phân hồn chủ đạo của cổ ma trong Trụy Ma Cốc, bằng không, nếu để hai con cổ ma hợp thể thành công, toàn bộ thiên nam này e là đã gặp phải đại họa diệt vong. Hàn Lập liền khéo léo đáp, Chí Dương huynh chắc là muốn hỏi tung tích của con cổ ma chủ hồn kia, đúng không? Hắn không có được vận khí tốt như Hàn mỗ, đã bỏ mạng trong khe nứt không gian rồi, ta có thể thoát ra được cũng chỉ là nhờ may mắn mà thôi. Nói đi cũng phải nói lại, phân hồn cổ ma trốn thoát kia thực sự lợi hại đến vậy sao? Ngay cả ba vị đại tu sĩ liên thủ cũng không thể tiêu diệt được hắn sao? Chí Dương thượng nhân thở dài, chứ còn gì nữa, sau khi thoát ra, hắn đã thôn phệ không ít tu sĩ Nguyên Anh và biến hóa ra thần thông ba đầu sáu tay cực kỳ đáng sợ. Cuối cùng, chúng ta phải liên thủ, hao tổn nguyên khí nặng nề mới chém dụng được hai cái đầu và mấy cánh tay của hắn, đáng tiếc là cuối cùng vẫn để hắn chạy thoát mất. Hàn Lập nghe xong liền dò hỏi, vậy Chí Dương huynh cất công tìm tới ta lần này, chắc hẳn là có chuyện khác đúng không?
Chí Dương Thượng Nhân gật đầu đáp, phải, chính thế, ta nghe Ngụy đạo hữu nói qua, trên người Hàn đạo hữu có pháp bảo làm từ kim lôi trúc, có thể chế ngự được Tích Tà Thần Lôi trong truyền thuyết. Thế đạo hữu đã nghe nói gần đây ở Vô Biên Hải đột ngột xuất hiện một vòng xoáy khổng lồ chưa? Hóa ra, trong những năm Hàn Lập mất tích, trên Vô Biên Hải bỗng xuất hiện một vòng xoáy cực lớn sâu không thấy đáy, bên cạnh còn nổi lên 7 tòa linh đảo kỳ bí. Hàn Lập tuy có chút do dự, nhưng dưới sự thuyết phục hết lời bằng cả lý lẽ lẫn tình cảm của Chí Dương Thượng Nhân, hắn lúc này mới gật đầu đồng ý. Hai bên hẹn nhau 3 tháng sau sẽ tới hội hợp. Thỏa thuận xong xuôi, Chí Dương Thượng Nhân hóa thành một đạo bạch hồng rồi vút bay đi mất. Chứng kiến Hàn Lập nói chuyện ngang hàng với đại tu sĩ suốt bấy lâu, trong lòng những người còn lại không khỏi suy đoán, cảm thấy Hàn Lập quả thực là thâm tàng bất lộ, vô cùng cao thâm mà chắc. Thế nhưng, trận tỷ thí thần thông đã lỡ hẹn trước đó, nếu không thực hiện thì trong lòng họ vẫn thấy có chút không cam tâm. Đặc biệt là vị kim trưởng lão của Cổ Kiếm môn kia, dẫu sao, gã cũng không thể dễ dàng dâng hiến vị trí đệ nhất tông môn của dãy núi Vân Mộng ra ngoài như vậy được. Hơn nữa, việc này liên quan mật thiết đến vấn đề phân bổ tài nguyên tu luyện của toàn bộ Vân Mộng Sơn, thế nên quy trình tỷ thí này vẫn phải thực hiện một lần cho đúng thủ tục. Tuy nhiên, trận tỷ thí này diễn ra nhanh tới mức chẳng có gì để xem cả. Kim trưởng lão vừa vào trận đã tung ra ngay bản mệnh pháp bảo, thi triển kiếm khí hóa ti cùng đủ loại tuyệt kỹ trấn phái đáy hòm. Còn phía Hàn Lập thì sao? Dầm một cái, Cản Lam Băng Diễm xuất thế, trận tỷ thí lập tức kết thúc tại đây. Thất bại chóng vánh khiến Kim trưởng lão chỉ biết ngơ ngác hoang mang nghe đồn bản mệnh pháp bảo của Hàn Lập là cả một bộ phi kiếm, công pháp chủ tu cũng đâu phải thuộc tính băng, chẳng lẽ hắn còn chưa dùng tới toàn lực. Những người vây xem xung quanh cũng nghẹt mặt ra, vốn tưởng sẽ được xem một vở kịch hay, ai ngờ chưa kịp chớp mắt thì trận đấu đã kết thúc rồi. Tuy vậy, đám người này đối với Hàn Lập đều sinh ra lòng kính sợ vô cùng, cùng là tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ, nhưng khoảng cách thực lực giữa đôi bên lại quá mức chênh lệch. Trong lòng, mọi người đều tự hiểu rõ, sau trận tỷ thí này, trong vòng ngàn năm tới, Lạc Vân Tông chắc chắn sẽ đè đầu cưỡi cổ hai phái còn lại một bậc. Sau khi trở về Lạc Vân Tông, Trình Thiên Khôn bèn chủ động muốn nhường lại vị trí đại trưởng lão cho Hàn Lập. Dù sao bây giờ, hắn chính là bộ mặt đại diện của cả tông môn mà, nhưng Hàn Lập vẫn khéo léo từ chối. Hắn không muốn bị quá nhiều việc vặt vãnh quấy rầy, hắn chỉ một lòng muốn chuyên tâm tu tiên mà thôi. Vì hạn ước với Chí Dương Thượng Nhân là 3 tháng sau, nên Hàn Lập đã tranh thủ bế quan thời gian này để hoàn thành vài việc đại sự. Đầu tiên, hắn luyện hóa hoàn toàn lượng Cản Lam Băng Diễm trong cơ thể, nhờ đó rốt cuộc cũng mở ra được Hư Thiên Đỉnh. Trước đây, Hư Thiên Đỉnh luôn không cách nào mở ra được, khiến Ngân Nguyệt từng nói đùa rằng cái đỉnh này chắc chỉ dùng để nện người cho đau mà thôi. Nhưng giờ đây, Hàn Lập cuối cùng đã có thể mở ra rồi. Hóa ra, trước kia mở không ra là bởi vì có hai điều kiện chưa được đáp ứng. Thứ nhất là phải luyện hóa sạch sẽ Cản Lam Băng Diễm. Điều kiện thứ hai là mỗi một món thông thiên linh bảo đều có một đoạn khẩu quyết riêng, gọi là thông bảo quyết. Dùng khẩu quyết này mới có thể ngự dịch được thông thiên linh bảo. Đoạn thông bảo quyết này Hàn Lập cũng đạt được sau khi luyện hóa xong Cản Lam Băng Diễm, bởi tờ hướng dẫn sử dụng này vốn được in ngay trên bề mặt của bảo vật luôn. Thế nhưng, sau khi đọc xong Hàn Lập cũng chỉ biết cười khổ, thông bảo quyết này được chia làm 3 tầng. Chỉ riêng tu luyện tầng thứ nhất thôi đã đòi hỏi tu vi Nguyên Anh trung kỳ rồi, Hàn Lập hiện tại cũng vừa vặn đủ tiêu chuẩn. Còn tầng thứ hai và tầng thứ ba thì phải đợi đến khi đạt tới Nguyên Anh hậu kỳ và Hóa Thần kỳ mới có thể chạm tới. Tiếp đó, Hàn Lập còn tranh thủ luyện chế ra một con khôi lỗi cấp Nguyên Anh. Khi hắn vừa từ Trụy Ma Cốc trở về, Trình Thiên Khôn đã giúp hắn thu thập rất nhiều nguyên liệu quý hiếm để luyện chế khôi lỗi, trong đó còn có thêm một khối canh tinh nhỏ. Đáng tiếc là Thanh Trúc Phong Vân Kiếm lại là một bộ pháp bảo được luyện chế đồng bộ, rất chú trọng đến sự phối hợp vi diệu giữa các phi kiếm với nhau. Cho nên cho dù có dùng hai thanh phi kiếm khác để thay thế cho hai thanh đã mất thì cũng không cách nào vận hành được đại canh kiếm trận. Chờ đến 3 tháng sau, Hàn Lập xuất quan đi tìm Chí Dương Thượng Nhân và Ngụy Vô Nhai, lúc này hắn mới biết được đầu đuôi sự việc. Sở dĩ họ phải mượn Tích Tà Thần Lôi của hắn là bởi vì cái đại tinh tuyền kia, phía trên thì phun trào linh khí dồi dào, nhưng bên dưới thì ma khí lại vô cùng nồng đậm. Ba vị đại tu sĩ trước đó cũng đã từng thử đi xuống dưới, nhưng đều không cách nào chống chọi được thứ ma khí nồng nặc kia, chỉ đi xuống được một nửa chặng đường là phải quay lại. Thế nên, họ mới muốn nhờ Hàn Lập dùng Tích Tà Thần Lôi hộ thể, đi xuống dưới dò xét xem đáy của đại tinh tuyền rốt cuộc là có tình huống gì. Hơn nữa, sau khi điều tra họ phát hiện ra, nơi đây chính là một nhãn trận của phong ấn thượng cổ, khả năng cao là có liên quan mật thiết đến cổ ma. Bằng không thì làm sao có chuyện trùng hợp đến thế. Bọn họ vừa mới vây quét cổ ma xong thì cái đại tinh tuyền này lại lập tức xuất hiện. Đồng thời, Chí Dương Thượng Nhân lật xem điển tịch cổ xưa mới biết được Thái Chân Môn của họ hóa ra lại là một phân chi của Chân Cực Môn ở Đại Tấn thời thượng cổ. Chân Cực Môn này hiện tại vẫn còn tồn tại hơn nữa, còn là một trong tam đại tông môn của Đại Tấn. Năm xưa, sở dĩ phân phái bọn họ tới Thiên Nam chính là để bảo bọn họ trấn thủ cái phong ấn này, nhưng thời gian trôi qua quá lâu, truyền thừa dần dần bị đứt đoạn. Ngoại trừ mấy loại công pháp đặc biệt cổ xưa ra thì hiện tại hai bên căn bản chẳng còn chút quan hệ nào nữa. Ba vị đại tu sĩ cũng là vì muốn phong ấn lại ma khí trong đại tinh tuyền, cho nên mới muốn nhờ Hàn Lập dùng Tích Tà Thần Lôi hộ thân đi xuống thăm dò để sớm ngày tìm ra biện pháp giải quyết. Về điểm này thì xem ra bọn họ cũng khá là có tinh thần trách nhiệm đấy chứ. Suy tính một lát, Hàn Lập cũng cảm thấy nếu chỉ là đi xuống xem qua tình hình thì chắc cũng chẳng có nguy hiểm gì lớn, thế là liền gật đầu đáp ứng. Mà chuyến đi này, Hàn Lập quả thực là vừa muốn cái này lại muốn cái kia, tóm lại là muốn ôm trọn hết. Video đến đây cũng hơi dài rồi, các đạo hữu có dự đoán thế nào về chuyến đi Vô Biên Hải sắp tới? Hàn lão mà sẽ ôm trọn bao nhiêu lợi ích và liệu hắn có phải dùng đến tuyệt kỹ chạy trốn thương hiệu của mình hay không?
Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên ấn like và theo dõi kênh YouTube Review 5 phút Pro để cập nhật diễn biến tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.